gặp em, nhìn ảnh em trong mơ lem, làm anh đây xuyến sao không biết sẽ dư lao. Nhắn cho em vài tin, em rep luôn anh cười. Quả này xong là em chết chắc. Rồi vài hôm sau gặp nhau, mắt em như quả gâu, mũi em thì to tướng trong hơi bật đường. Thấy thế anh chạy luôn, suýt nữa nôn vào tường. Ngoài đời em mặt như con ếch, kịch vậy linh hồn.